nhá. Hôm nay bọn mình sẽ thử ra chặt cái cây dừa, thân cây dừa ở ngoài kia xem nó đổ nó có xem nó có cái con đuông dừa không nha anh em. Đi. Đây cầm. Đi đây nha anh em. Đây cây dừa đây nha. Cây dừa đây nha. Mình sẽ thử chặt ở cái đầu đi kìa. Cái đầu này nhá. Đầu. Chặt cái gì giờ nhỉ? Cứ chặt thôi. Chặt dọc hay chặt ngang? Ông cứ chặt đi. Có thu gì bỏ đấy. Sơ dừa kìa. Cây dừa anh nấu chưa? Đây bọn mình đang bới bới đấy, cái này đúng rồi. Đâu? Đây đúng không? Hả? Nó hàng sống ấy. Đây đúng dừa. Em bảo đúng dừa. Không phải. Gì? Chặt hết đấy. Nó con sâu đất. Nó là con sâu đất. Chặt mạnh. Thân cây dừa to đấy. Anh em này, anh em comment xem đấy có phải là con đuông dừa không nha anh em. Vừa mới tìm được xong. Mình nhìn giống lắm. Đuông dừa ở miền Nam nó lại nhiều, miền Bắc này ít. Đây này. Anh em comment nhé. Đây anh em. Đấy anh em nhìn chưa? Mình tiếp tục khai quật cái cây dừa này. Chả biết phải không? Đây. Đây. Nhảy trên Không nhiều. gốc cây dừa. Cây dừa rồi. Anh em ơi, mình đào con đuông dừa này, nó thấy con bộ hung anh em ạ. Đâu? Sinh vật lạ anh em ạ. Ui. Ui, con này con đẻ đuông dừa. Đúng rồi, nó kiểu gì cũng có. Đâu, đào con này con bộ Đây là hung. bọ dừa. Ừ đúng rồi. Thế á? Ừ, để Đào ra vật thể lạ anh em ạ. Nhìn chưa, anh em nhìn chưa? Con này là cái con Bọ. bọ hung. Nó chui vào trong thân cây dừa. Nật lên này. Xong bây giờ anh em gọi nó là bọ dừa anh em ạ. Lấy mấy cái này về cho nó sống. Con này như nó đẻ con đuông dừa anh em ạ. Nhặt nhiều đấy à. Thằng này nó thích nuôi rồi. Thằng Phú này nó thích nuôi. Anh em biết con này không? Nó nuôi. Đẳng cấp dân chơi nuôi con này rồi. Đây. Đây, thằng Phú thích nuôi thì nó anh em cho nó mua nuôi. Mình cái đào này nha. Xem con nó xem con đuông dừa. Hiện tại là chưa tìm được con đuông dừa nhưng mà nó lại tìm được cái con bọ hung anh em ạ. Con bọ hung cũng chui thân cái dừa. Đẻ đuông dừa đúng không anh em? Con sâu dừa. Còn đây là con kiến dừa. Như này đến đây là nó hết mục rồi anh em. Hết mục là hơi bị khó đào. Hết mục hình như không có đúng không anh em? Anh em comment nhé. Anh em cứ đăng ký kênh và like share cho mình, ủng hộ mình nhiều nhé, để mình có động lực làm nhiều hơn. Đó sao con này chết đây? Con này vừa anh cầm con dao anh không may anh gì nữa chết. Chói nhỉ. Đến giai đoạn này nó cứng rồi nha anh em. Nó cứng rồi mình sẽ không đào nữa, vì chắc là mình nghĩ là trong đây nó cứng quá, chắc là không có đâu anh em. Để hôm nào nó mục đào tiếp anh em. Đây, nó chỉ có ở mấy nó chỗ chỉ này. có ở mấy cái này này. Mấy cái này anh em mục. Em nhìn đây nha. Đây nha. Em nhìn này. Đây là sản phẩm của mình. Nhá, đây là cái con sâu dừa. Sâu dừa này nó đục trong cây. Con này nó cắn đấy anh em ạ, cắn. Con này nó bị suy dưỡng kìa. Con này nó bị cắn đấy. Nó cắn là tay chỉ có phê. Cầm cái con đặc biệt nhất là cái con này. Con này cũng là cái con sâu nhưng mà mình không biết là sâu gì. Nhìn nó giống con đuông dừa anh em. Anh em nhìn giống không? răng này. Mắt giống không? Răng. Anh em. Cầm cái con. Còn đây chính là nhân vật chính của chúng ta, đó chính là con bọ hung. Chính phải là con đuông dừa. Đuông đây dừa bắt được mẹ đuông dừa. Đây, nhìn chưa? Anh em nhìn chưa? Cụ đuông dừa nha anh em. Đây là con bọ hung, mình bắt được này. Ui, Nó cắn nó cứ lấy cái chân nó cào cào vào tay mình nhá. Đây nha này. Đấy, cụ đuông dừa ấy.
Nhỏ anh em nhìn nhá. Ui rồi. Đấy. Tiến sản phẩm của bọn mình khi đào cây dừa anh em ạ. Để khi nào cái cây dừa ấy nó mà mục hẳn ấy, thì bọn mình sẽ đi đào tiếp cho anh em xem nhá anh em. Còn bây giờ thì hẹn gặp lại anh em ở các clip tiếp theo.